Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Pocari Sweat mời Đàm Tùng Vận làm người phát ngôn, thị trường đồ uống điện giải lại bùng nổ. Gần đây đã thu hút được nhiều sự chú ý nhờ sự quảng cáo của nhiều người nổi tiếng. Trong môi trường thị trường nơi các phương pháp tiếp thị xuất hiện liên tục và các sản phẩm mới liên tục ra đời, Pocari Sweat luôn duy trì cách tiếp cận để thay thế nhưng không quá phô trương. Dòng sản phẩm của công ty rất đơn giản, chỉ tập trung vào các loại nước điện giải đóng chai và đồ uống điện giải. Và chỉ có một hương vị duy nhất là hương bưởi. Tuy nhiên, sự hợp tác này với nghệ sĩ nổi tiếng Đàm Tùng Vận chắc chắn là một nỗ lực tiếp thị mang tính đột phá. Động thái này trùng hợp với bối cảnh ngành công nghiệp của cơn sốt Evergreen Lưu Gen Gong và sự trỗi dậy của thị trường đồ uống điện giải. Theo các cuộc khảo sát trong ngành, ngày càng nhiều người tiêu dùng chú ý đến việc sản phẩm có không đường, không calo và có nhiều hương vị. Chiến dịch tiếp thị rầm rộ lần này của Pocari Sweat không chỉ là sự nâng cao đáng kể hình ảnh thương hiệu mà còn là sự điều chỉnh quan trọng trong chiến lược sản phẩm của hãng. Trong tương lai, việc Pocari Sweat có thể chuyển từ loại có đường sang không đường, từ một hương vị sang đa dạng hương vị hay không chắc chắn sẽ trở thành tâm điểm chú ý của ngành công nghiệp và người tiêu dùng. Vào ngày 24 tháng 5, Pocari Sweat đã công bố quan hệ hợp tác với ngôi sao nổi tiếng Đàm Tùng Vận, người sẽ trở thành người phát ngôn của thương hiệu. Tin tức này đã thu hút sự chú ý rộng rãi trên thị trường, đánh dấu sự thay đổi quan trọng trong chiến lược tiếp thị của Pocari Sweat. Cùng với khẩu hiệu để tuổi trẻ tỏa sáng trong mồ hôi. Người phát ngôn mới của Pocari Sweat, Đàm Tùng Vận đã thu hút sự chú ý rộng rãi ngay khi cô xuất hiện. Một số cư dân mạng khen ngợi nụ cười ngọt ngào và thần thái trẻ trung của Đàm Tùng Vận. Người khác lại cho rằng khí chất thể thao của cô cần được tăng cường hơn nữa. Tuy nhiên, điều này không ngăn cản Pocari Sweat mở rộng thị trường hơn nữa bằng cách tận dụng hiệu ứng người nổi tiếng. Đối với Pocari Sweat, sự hợp tác với Đàm Tùng Vận có thể được coi là một bước chuyển mình lớn về mặt tiếp thị. Trong gần 20 năm hoạt động tại thị trường trong nước, Pocari Sweat luôn giữ thái độ khiêm tốn. Ít hoạt động tiếp thị quy mô lớn và lượng người theo dõi đông đảo từ các ngôi sao nổi tiếng. Tuy nhiên, khi nhu cầu theo đuổi lối sống lành mạnh của người tiêu dùng ngày càng mạnh mẽ hơn, xu hướng tăng trưởng cao của thị trường đồ uống điện giải cũng đã thu hút sự chú ý của Pocari Sweat. Sự hợp tác với Đàm Tùng Vận chắc chắn là một biện pháp quan trọng để nắm bắt cơ hội thị trường này. Điều đáng nói là chiến lược tiếp thị của Pocari Sweat tại thị trường Nhật Bản đã khá hoàn thiện. Thương hiệu này đã cam kết giao tiếp với thế hệ trẻ mới và đào sâu chủ đề giao tiếp thông qua một loạt các chiến dịch quảng cáo và tiếp thị mạnh mẽ. Ngày nay, Pocari Sweat đã trở thành biểu tượng của những cô gái năng động tại Nhật Bản và gắn liền với hình ảnh những học sinh trung học cơ sở tràn đầy năng lượng của Nhật Bản. Chiến lược quảng cáo của người nổi tiếng tại thị trường trong nước cũng được ngành công nghiệp coi là bước mở đầu cho việc mở rộng thị trường của Pocari Sweat. Consumer Titanium đã truy cập trang web chính thức của Pocari Sweat tại Trung Quốc và tiết lộ 4 sản phẩm hiện có của thương hiệu này. Trong số đó, có 3 loại nước điện giải Pocari Sweat Classic với dung tích khác nhau là 350ml, 500ml và 900ml. Ngoài ra, còn có loại đồ uống rắn điện giải hòa tan, đã chiếm lĩnh thị trường trong nước từ năm 2017. Khi Pocari Sweat công bố liệu có ra mắt dòng sản phẩm mới không? Tuy nhiên, phản hồi từ trang web chính thức của Pocari Sweat là hiện tại không có kế hoạch nào cho sản phẩm mới. Mặc dù vậy, thị trường đồ uống điện giải mà Pocari Sweat đang hoạt động đang có những thay đổi to lớn. Nhà phân tích ngành thực phẩm Trung Quốc Yu Dampen chỉ ra rằng khi ngày càng nhiều thương hiệu đồ uống tham gia vào lĩnh vực nước điện giải, thị trường này trở nên cạnh tranh cao. Việc lựa chọn người phát ngôn mới của Pocari Sweat chắc chắn cho thấy ngành đồ uống thể thao của Trung Quốc đã bước vào giai đoạn cạnh tranh khốc liệt. Đồng thời, cơn sốt thể thao mọi người lưu canh hồng cũng thúc đẩy mức tiêu thụ đồ uống tăng lên. Tuy nhiên,
Khi đứng trước nhiều loại đồ uống chức năng, người tiêu dùng thường thấy khó khăn khi đưa ra lựa chọn. Đồ uống chức năng, theo khái niệm vĩ mô, bao gồm nhiều loại khác nhau như đồ uống điện giải. Trong số đó, đồ uống điện giải nhận được sự quan tâm rộng rãi trên thị trường do giá trị dinh dưỡng độc đáo và phù hợp với những nhóm người cụ thể. Xét theo xu hướng thị trường, đồ uống chức năng đang dần trở thành sản phẩm được ưa chuộng mới trên thị trường đồ uống. Một báo cáo do Tổ chức Nghiên cứu Thị trường Innova công bố cho thấy tốc độ tăng trưởng của đồ uống điện giải trên thị trường thực phẩm và đồ uống Trung Quốc vào năm 2022 sẽ đạt 52,225, vượt xa các loại đồ uống chức năng khác. Báo cáo từ Trung tâm Đổi mới Sản phẩm mới của Taman đã xác nhận thêm xu hướng này. Đồ uống chức năng đã trở thành danh mục tăng trưởng nhanh nhất trên thị trường đồ uống trong nước, với đồ uống điện giải tăng trưởng ở mức đáng kinh ngạc là 225%. Trước sự cạnh tranh khốc liệt của thị trường và xu hướng thị trường luôn thay đổi, liệu Pocari Sweat có nên theo kịp xu hướng và tung ra các dòng sản phẩm mới? Câu hỏi đáng để suy ngẫm. Tuy nhiên, bất kể câu trả lời là gì, chúng tôi hy vọng Pocari Sweat sẽ duy trì được sức cạnh tranh độc đáo của mình trên thị trường tương lai và tiếp tục cung cấp cho người tiêu dùng các sản phẩm đồ uống điện giải chất lượng cao. Trong bối cảnh thị trường tăng trưởng cao và cạnh tranh nội bộ cùng tồn tại, thương hiệu cũ Pocari Sweat cuối cùng đã chấm dứt lập trường kín tiếng của mình. Mặc dù vẫn nằm trong top 3 trong ngành với một sản phẩm duy nhất, vị trí này dường như đã trở nên bấp bênh và không còn ổn định nữa. Trong năm qua, trong số 8 thương hiệu hàng đầu trong bảng xếp hạng GMV của đồ uống điện giải Taman, Aliwa vẫn giữ vị trí đầu bảng, tiếp theo là Pocari Sweat và Gatorade, lần lượt chiếm vị trí thứ 2 và thứ 3. Ngoài ra, đồ uống điện giải của Stream và Ilibao cùng đồ uống điện giải dạng rắn của Daily Dive, Hydrop và Combic cũng đứng đầu, cho thấy các thương hiệu trong nước đang vươn lên trên thị trường đồ uống điện giải của Trung Quốc, dần phá vỡ thế độc quyền của các tập đoàn nước ngoài. Thông qua các nền tảng như Xiaogung, Consumer Titanium nhận thấy Pocari Sweat đã thu hút nhiều người tiêu dùng nhờ nền tảng y khoa chuyên nghiệp và chế độ uống đa dạng. Sản phẩm này phù hợp cho nhiều trường hợp cần bổ sung chất điện giải, chẳng hạn như đổ mồ hôi khi tập thể dục, say nắng vào mùa hè, cảm lạnh, sốt, tiêu chảy và sau khi uống rượu. Một số cư dân mạng thậm chí còn cho rằng Pocari Sweat có thể có tác dụng giải tỏa và bổ sung năng lượng trong thời gian phục hồi sau ngộ độc thực phẩm và viêm dạ dày ruột. Tuy nhiên, một số người tiêu dùng đã đặt câu hỏi về danh sách thành phần của Pocari Sweat. Một người tiêu dùng cho biết sau khi tập luyện trong phòng tập thể dục, Pocari Sweat có cảm giác quá ngọt. Sau khi kiểm tra danh sách thành phần, anh ấy thấy rằng nó chứa hàm lượng nó có phù hợp để uống trong thời gian giảm mỡ hay không. 6. 2G carbon hydrate, 49mg natri và không protein và chất béo. Trong khi đó, nước điện giải Alin chỉ chứa 5G carbon hydrate và 25mg natri trên 100ml và không chứa năng lượng, protein và đường. Sự so sánh này dường như bộc lộ một số nhược điểm của Pocari Sweat trước xu hướng tiêu dùng mới. Một cuộc khảo sát bằng bảng câu hỏi trong ngành cho thấy 43% người tiêu dùng đánh giá cao tác dụng bổ sung chất điện giải sau khi tập thể dục khi mua sản phẩm. 38% người tiêu dùng quan tâm đến việc sản phẩm có không sucro và không calo hay không và 26% người tiêu dùng quan tâm đến sự đa dạng của hương vị. Từ đó có thể thấy Pocari Sweat có chứa đường và một hương vị duy nhất có thể sẽ khó đáp ứng được nhu cầu đa dạng của người tiêu dùng mới. Đứng trước thách thức Sweat có điều chỉnh chiến lược và đi theo xu hướng của ngành để giảm lượng đường hay không? Consumer Titanium đã cố gắng xác minh với Pocari Sweat, nhưng không nhận được phản hồi cho đến thời điểm báo chí đưa tin.